Nguyễn Đình Bắc trở thành vua phá lưới nội là nhờ đồng đội chấn thương. Có ý kiến cho rằng Đình Bắc đang ghi bàn liên tục như hiện nay là nhờ đồng đội chấn thương. Nghe thì có vẻ gây tranh cãi, nhưng nếu nhìn sâu vào câu chuyện của Nguyễn Đình Bắc thì đây không phải là một kết luận sai mà là một nửa sự thật và phần còn lại mới là thứ quyết định anh có thực sự bùng nổ hay không. Đầu tiên phải thừa nhận một điều, chấn thương của Erling đúng là bước ngoặt. Khi Erling còn khỏe, anh là trung phong số 1 của Công an Hà Nội, là người được dồn bóng, là điểm kết thúc của các pha tấn công, là đầu ra mặc định của cả hệ thống. Còn Đình Bắc khi đó thường phải đá lệch, đá hỗ trợ, thậm chí lùi sâu. Vai trò không phải là một sát thủ vòng cấm đúng nghĩa. Điều đó đồng nghĩa với việc cơ hội ghi bàn của anh bị hạn chế, không phải vì anh kém mà vì hệ thống chưa từng xoay quanh anh. Nhưng khi Erling chấn thương, toàn bộ cấu trúc tấn công lập tức thay đổi. Đình Bắc được đẩy lên đá cắm, trở thành số 9 thực thụ và quan trọng nhất, anh trở thành điểm đến cuối cùng của các pha bóng. Bóng bắt đầu được dồn nhiều hơn vào chân anh, từ những tình huống tạt cánh, chọc khe cho đến các pha bóng hay trong vòng cấm. Và trong bóng đá có một quy luật rất rõ ràng, khi một tiền đạo được nuôi bóng, được trao niềm tin là người kết thúc thì số bàn thắng gần như chắc chắn sẽ tăng lên. Nhìn theo hướng đó, việc Đình Bắc ghi bàn khi Erling chấn thương là điều hoàn toàn dễ hiểu, thậm chí là tất yếu. Nhưng nếu chỉ dừng ở đây và kết luận rằng Đình Bắc ăn may nhờ đồng đội chấn thương thì câu chuyện lại trở nên quá đơn giản, thậm chí sai lệch. Bởi vì trong bóng đá, cơ hội không tự biến thành bàn thắng. Đã có rất nhiều cầu thủ từng được trao vị trí đá chính, được dùng bóng nhưng rồi lại mờ nhạt vì không thể tận dụng. Được trao cơ hội là một chuyện, còn biến cơ hội thành bàn thắng lại là một câu chuyện hoàn toàn khác, và đây mới là điểm tách biệt Đình Bắc với phần còn lại. Điểm khác biệt của Đình Bắc nằm ở việc anh đã sẵn sàng cho cơ hội đó từ trước. Trước khi được kéo vào vai trò trung phong, anh đã tích lũy đủ về thể trạng để tranh chấp, đủ về tư duy để chọn vị trí và đủ về sự tự tin để không bị ngợp khi trở thành trung tâm. Khi cơ hội đến, anh không lúng túng, không mất thời gian thích nghi quá lâu mà lập tức hòa nhập với vai trò mới. Những pha di chuyển trong vòng cấm của anh bắt đầu trở nên sắc bén hơn, những cú dứt điểm trở nên quyết đoán hơn, và quan trọng nhất là anh biết xuất hiện đúng thời điểm, điều mà một tiền đạo giỏi luôn phải có. Đó không phải là may mắn mà là kết quả của sự chuẩn bị. Không chỉ con người thay đổi, cách vận hành của đội bóng cũng thay đổi. Khi không còn Erling, Công an Hà Nội buộc phải điều chỉnh lối chơi, triển khai bóng theo cách phù hợp hơn với Đình Bắc. Những biến đánh bắt đầu phục vụ trực tiếp cho điểm mạnh của anh, từ các pha căng ngang, xâm nhập trung lộ cho đến việc tận dụng bóng hay. Nói cách khác, hệ thống lúc này gần như Donny đóng giày cho Đình Bắc. Và khi một tiền đạo được đặt vào đúng hệ thống của mình, việc hiệu suất ghi bàn tăng lên không còn là bất ngờ mà là hệ quả tất yếu. Bên cạnh đó, yếu tố tâm lý cũng đóng vai trò cực kỳ quan trọng. Khi còn là phương án phụ, một tiền đạo thường chơi với tâm thế an toàn, ít dám mạo hiểm. Nhưng khi trở thành trung phong chính, khi biết rằng mình là người được tin tưởng để kết thúc, mọi thứ sẽ thay đổi. Đình Bắc không còn đá như một người hỗ trợ mà đá như một người quyết định trận đấu. Sự tự tin đó thể hiện rõ trong cách anh di chuyển, cách anh dứt điểm và cả cách anh xuất hiện ở những điểm nóng trong vòng cấm. Một tiền đạo có niềm tin luôn là một phiên bản hoàn toàn khác so với chính anh ta trước đó. Vậy nên, nói rằng Đình Bắc bùng nổ nhờ chấn thương của đồng đội là đúng, nhưng chỉ đúng một phần. Chính xác hơn phải là chấn thương của Erling tạo ra cơ hội, còn việc Đình Bắc có biến cơ hội đó thành bước ngoặt hay không lại phụ thuộc hoàn toàn vào chính anh. Và anh đã làm được điều mà không phải ai cũng làm được, tận dụng thời điểm để thay đổi vị thế của mình. Trong bóng đá, luôn có những khoảnh khắc mà hoàn cảnh thay đổi, đội hình thay đổi và cơ hội bất ngờ xuất hiện. Nhưng chỉ những cầu thủ thực sự sẵn sàng mới có thể nắm lấy nó. Đình Bắc không phải là người gặp may mà là người biết tận dụng thời điểm. Và đó mới là lý do thực sự phía sau màn lột xác của anh không chỉ là câu chuyện của một chấn thương mà là câu chuyện của một cầu thủ đã sẵn sàng bước lên khi cánh cửa mở ra.